How are your Vietnamese listening skills? First, you'll see an image and hear a question. Next comes a short dialogue. Listen carefully and see if you can answer correctly. We'll show you the answer at the end. Are you ready? Một người đàn ông đang đặt pizza bằng điện thoại. Anh ấy sẽ đặt gì? Cảm ơn quý khách đã gọi điện. Đây là trạm pizza. Chào chị, cho tôi một bánh pizza cà chua tỏi. Một bánh pizza cà chua tỏi. Ok, anh muốn cỡ nào ạ? Cho tôi cỡ lớn và cắt thành 8 miếng cho tôi nhé. Được ạ, anh có muốn gì nữa không? Có, tôi muốn 4 bánh mì cây và 2 lon coca. Được thôi, chúng tôi sẽ giao chúng trong khoảng 40 phút nữa. Anh ấy sẽ đặt gì? Một người đàn ông đang đặt pizza bằng điện thoại. Anh ấy sẽ đặt gì? Cảm ơn quý khách đã gọi điện. Đây là trạm pizza. Chào chị, cho tôi một bánh pizza cà chua tỏi. Một bánh pizza cà chua tỏi. Ok, anh muốn cỡ nào ạ? Cho tôi cỡ lớn và cắt thành 8 miếng cho tôi nhé. Được ạ, anh có muốn gì nữa không? Có, tôi muốn 4 bánh mì cây và 2 lon coca. Được thôi, chúng tôi sẽ giao chúng trong khoảng 40 phút nữa. Did you get it right? I hope you learned something from this quiz. Let us know if you have any questions. See you next time.